Sướng lắm anh em, quá đã luôn anh em ơi. SH350 dặn là bay, dặn là bay. Cái đó là có thật nha anh em. Nhưng mà hôm nay không chia sẻ với anh em một cái vấn đề mới ha. Một vấn đề mà chắc ai cũng biết rồi. Đó là bánh xe nha anh em. Áp suất lớp trên bánh xe thì cái xe này á, nhà sản xuất người ta yêu cầu á là bơm bánh xe chuẩn ký. Cái từ chuẩn ký ở đây nó nghĩa là sao? Đây, giới thiệu với anh em luôn. Bánh trước là 2 kg và bánh sau là 2 kg 50, là 2 kg rưỡi đấy. KBKBA là đơn vị tính, gọi là ký nha anh em. Thì đây, đi 2 cũng 2 kg và đi bánh sau cũng là 2 kg rưỡi luôn. Rồi. Thì tại sao mà mình phải bơm đúng cái áp suất lớp anh em? Thứ nhất á, là nó giúp cho cái quá trình vận hành của mình nó được êm ái hơn nè. Cái thứ hai nữa là những cái bạch đạn bánh á, bạch đạn đĩa rồi này kia nó hoạt động đúng cái công năng của nó luôn, nó không có ảnh hưởng gì. Thì để mà mình biết được là cái bánh xe của mình nó có bơm đúng ký hay không, thì đây giới thiệu với anh em luôn một cái mẫu đồng hồ áp suất lớp dành cho mọi loại xe luôn nha anh em. Áp suất lớp đến từ thương hiệu Chigi. Đó, cái này thì bảo hành cho anh em tận 1 năm lận, và nó không có cần phải đấu dây đi điện gì hết á, chỉ việc là gắm sạc với điện thoại thôi. Thì nó sẽ kết nối cái đồng hồ này nó sẽ kết nối bằng 2 cái van Bluetooth ở đây nha anh em. Đấy, ok nhé. Ở đây nó có cho mình đó là những cái thứ trên màn hình anh em sẽ coi nha. Ở đây là 2 cái van trước và van sau, nó cho thêm mình một cái lông đền nữa để mà mình khóa lại sau khi mình bơm. Thì đó, cái việc mà mình bơm nè, đó như ở đây không bơm nè, ở nhà mình bơm mình canh đó, chuẩn luôn. Cái này là 2 kg 2, tại đây mình mới đi về anh em. Còn đúng đó, mình bơm có 2 kg 1 thôi, hoặc là 2 kg cũng được, tùy anh em. Tại vì anh em chạy trời nắng á, ví dụ anh em chở người á, nó vào nó căng lên đó. Bánh sau thì 2 kg rưỡi, nó tự nó căng lên, tại mình mới đi về á anh em. Ok ha. Thằng này thì nó xài pin nè, nó cho phép mình biết được cái nhiệt độ của lớp xe. Ví dụ như cái này mà nó trên 55 độ 60 độ là nó cũng cảnh báo với mình rồi. Ok ha. Cái pin ở trên đây nó hết nó cũng cảnh báo, và cái pin của cái này nó hết nó cũng báo trên đồng hồ cho mình luôn. Số trên là bánh trước, số dưới là bánh sau đó, rất là nhiều tính năng. Ok, mà khi anh em mua nó thì mình chỉ anh em cái cách lắp đặt rất là dễ luôn. Chỉ việc là mình kiếm chỗ mình gắn thôi. Ví dụ như cái xe SH này thì mình sẽ thêm một cái bát đây, mình sẽ dùng dây rút. Nó cũng có cái dây của nó nữa, nhưng mà cái dây của nó yếu lắm anh em. Mình xài dây rút này nó cứng cáp lắm. Ấy thì mình sẽ tặng cho mọi người. Gà vô. Không thích thì đẩy cái đẩy xuống ngắn, tháo ra. Cứng lắm anh em. Thấy vậy chứ nó cứng cáp lắm á nha. Đó, kịch một cái. Rất là đã luôn. Thì khi mà anh em chạy mà bánh xe mình có bị cán đinh rồi người ta bơm không đủ ký á, nó cũng báo trên đây luôn nha anh em. Nó sẽ cho định mức. Ví dụ như bây giờ định mức của mình yêu cầu á là đây, không thử cho anh em coi luôn. Hôm đang yêu cầu bánh trước á là căng quá 3 kg 3, nó báo nè, mình chỉnh được mà. Đó, dưới kg 7 là nó báo luôn. Tại vì sao? Mình phải dưới kg 7 này mình còn chạy được để mà mình tiến tới cái chỗ sửa xe, người ta kiểm tra bánh cho mình. Đó, nhiệt độ lớp nè là 55 độ nè, anh em thấy không? Đó, nóng quá 55 độ nó báo cho hóng luôn. Đó, lạnh quá chắc không có đâu, cái này dành lại châu Âu. Bánh sau cũng vậy luôn. Đó. Bấm này mình điều chỉnh bên đây. Rồi. Đó, nó hỏi mình tính 3 hay là PSI, mà mình tính 3 thôi. Rồi, để giữ 3 giây là nó hoạt động lại bình thường. Ok ha. Thích nó xài USB anh em. Đầu gắm vô USB, đầu để vô đây sạc thôi. Tháo ra rất là nhanh, chống nước luôn cho anh em, nhưng mà không được xịt dầu áp lực vô đây nha. Rồi, tháo ra bỏ cốp nếu anh em đi siêu thị. Rất là gắn được rất là nhiều xe. Đó. Như ở đây thì mình chơi cái chân mình kẹp vô cái ghi đông, hoặc là chân kiến như thế này, anh em nó có cái chân GoPro, anh em dán được mọi thứ nữa. Rất là hay luôn. Rồi, chia sẻ với anh em nha. Đó, một cái đầu van như thế này, pin khi nào hết thì nó sẽ báo. Pin này thì anh em cứ ra tiệm đồng hồ là có. Rồi, xin chào. Giúp cho cái xe mình, cái yếu tố của cái này á, khi mà anh em gắn lên á là nó nhẹ, nó xe mình nó chạy nó cân lắm anh em. Nó êm ái cái dàn đầu, tại anh em bơm bánh xe mà cứng quá đó, phần trước đó bơm căng quá đó, anh em chạy cái phần đầu nó tưng dữ lắm. Anh em qua mấy cái gờ giảm sóc đó, nó tưng không ngon. Cắn gì là ok luôn.
đi vô ôm cua cũng êm xe nè, rồi anh em đi đường dài cũng yên tâm hơn. Mình đi những cái đoạn đường nào mà không có tiệm dây bái xe mà mình bị cán đinh là mình sẽ biết, chứ nhiều khi mà mình phát hiện là nó đã muộn rồi. Rồi em Thống nha, xin chào.